nhớ rong sai trong này chỉ cái tên cha chẳng bỏ để chùa nhớ rồi tao bắt tao chế cũng lúc bây hôm mai có giờ sinh ya nhớ họ lười nhớ luôn trong Minneapolis họ chơi họ lười họ neighborhood community relations department họ program thì kỹ sĩ thà số hết cho nó giờ họ program họ cũng luôn trong Minneapolis họ program lòng để cái phương luôn trong Minneapolis thì WIXK ý chí cho son thìเราไปเสียงที่นี่ติงเราสัตว์ต้องจวนเนี่ยต่อลุ่นจงเสียงพอว่าช่วงนี้เราเนี่ยว่าจีจะไปเสียงเนี่ยต่อลุ่นจง Minneapolis ที่เนี่ยต่อเลยเขาจะที่เนี่ยเขาที่เราไปเฉลี่ยมองทอกับเฉลี่ยจีกินเราคันเนี่ยจงนู่นเลยนู่นที่เปล่านู่นจีลีตีเก้าอี้แต่จะเกี่ยวเขาเลยนู่นที่เปล่าเลยนู่น Thursday เป็นเนี่ยเราชอบสัตว์ต้องจวนนะนู่นเราชิดถัดจะลุ่นจง Minneapolis ช่วงอัพพันหนึ่งก็เป็นนะลุ่น Community Connections Conference วันเนี่ยเราลุ่นจง Minneapolis จะชัวร์ลุ่นช่วงไปมั่วตัวจะสอบว่าจวนนะอยากคุยตัวพี่อู้เขาเรียกว่าเกี่ยวหัว Aryca ตัวที่อ่อนเนี่ยเราเขาลูกของเขาหัว Green Zone Summit นะ Megan หรือตัวเราไปชิดจาก Green Zone Summit ที่ชิดอะไรนะ Community Connections Conference นี่จะวันนี้ว่าจีแต่วันนี้อีเสียชิดตัวจะสอบว่าจวนเราไปชิดอย่าตาดูหล่อแต่สิ่งเขาเนี่ยเขาโปรแกรมว่าเชื่อเกี่ยวเขาลุ่นจง Minneapolisมันจะรู้เขาชื่อสิ่งเนี่ยลุ่นจง Minneapolis ตัวเราจะไปเซ็งเนี่ยต่อลุ่นจง Minneapolis ไปจากที่นั่นจ้าจงมองเสร็จแล้วแต่เราที่จะรู้ไปชิดเขาเราปุ๊บป้าตอนนี้ที่ก็ต้องจ้าเนี่ยชั้นดาวที่สิอย่างเดียวนี่จะวันนี้วันจีเนี่ยเขาบอกคือวันที่เนี่ยต่อเลยชิดป้าจะรู้สึกต้องจ้าละแค่ละเขาอย่างเดียวนี่ที่ป้าจะรู้สึกต้องจ้าละจู่จงละเราไปชิดหาลีว่าเปล่าจ้าแต่นาทีละอีสมองตอนเดือนจีนะนี่จะวันนี้วันจีจงเชื่อจับเปล่าจงมองเสร็จแล้วจงจีเกี่ยนะเขาเนี่ยจงพอแต่ก็พูดที่ถ่ายละเขาว่าจวนนะกูว่าทุกชื่อเสียงอีที่Arycaเนี่ยเราเขาลุ่นจง Minneapolis เขาว่า Community Connections Conference อีที่Meganเนี่ยเราเขา Green Zone Summit ไปชิถ่ายเขาว่าจวนนะเขาเราอยากรู้เขาเพียรู้ชาวชิถ่ายเขาว่าจวนไปในนู่นต้นจีในเราต้นจีในเราว่าจวนนะอยากอีกเขาเก็บพุ่งยูชิถ่ายจะเก็บนักก็เขาหูเก็บเวลาโอกาสเก็บเนี่ยเราเขาลุ่นจง Minneapolis อยากเขาโปรแกรมเราอยากเก็บชิถ่ายเขาว่าจวน要让的论中明年不是天，啥东叫 WIXK 这给朋友到末到路见用头了。你叫我呢，我记得这个点末了去，好啥户其实动了过了，一到要点到 text message 都不是了到一样个路线被其他喏。要你莫路努那啥 text 都过了到，我都是动的多要找一二背二下二一背诵，找一二背二下二一背诵，是当然的到上就我要让他WIXK 那户都到一样个里呢。trong xe chân này cho chỉ是到我在当内多的是当年的都摸巴呀都我错肉被摸啥东做生活做呢你多把材料就都摸巴呀把材料的生活做呢我正在当内叫我牛子我那去当弄来要带着那的特上你们弄 Welcome to WIXK to both my colleagues Megan and Aryca from Green Zone Summit and also the Community Connections Conference with the city of Minneapolis. And always thankful to Sister Pa for your awesome, excellent work in interpretations. Megan and Aryca, this is your first time among radio, so feel free to be yourself, have fun, and enjoy with us. Starting with both of you, Aryca and Megan, help us understand what you do for the city of Minneapolis. Aryca, here, Megan. Great. Hi, thank you, Michael. My name is Aryca, and I am a neighborhood support specialist with the Neighborhood and Community Relations Department for the city of Minneapolis. And I'm also one of the coordinators for the Community Connections Conference this year. At NCR, we connect the community with the city and the city with the community. And at our conference this year, we're also going to be partnering with the Minneapolis Green Zones to host the Green Zone Summit. Hey, Nroog, Aryca, the neighborhood support specialist. You're on the NCR or the whole Community Connections Conference. We the coordinator on the. Be yellow no shit or local. Dây dò nó trâu lúa rò, cho nênจะไปสั่งdây dò nó trâu lúa rò, thêm trâu như nó cho nên nhớ trâu dây dò nó, sau đó bây giờ khu trâu Minneapolis Green Zones là một chú lú Green Zone Summit nó trâu họ kể sĩ thả nó. And Megan? Hello. I'm Megan, and I work for the Sustainability Division in the Minneapolis Health Department.
I'm the Northside Green Zone Vista there, and I'm helping to plan this year's Green Zone Summit for Environmental Justice. Nhớ trong Green Megan của hỗ trợ cho Sustainability Division nhớ cho hỗ trợ trong Minneapolis Health Department nhớ cho Northside Green Zone Vista của là một ba cho xong nó là một biệt cho họ Environmental Justice Green Zone Summit. For both Aryca and Megan, help us understand, our listener understand who this is their first time listening to you. What is the Community Connections Conference? What does that do? And what's the Green Zone Summit? Can you tell us what they are so that we have a better understanding of what it is? Community Connections Conference, Green Zone Summit. Aryca, Megan, Community Connections Conference, Green Zone, Absolutely. The Community Connections Conference is an annual event hosted by our department, the Neighborhood and Community Relations Department from the city of Minneapolis. This is actually our 10th year, so we're pretty proud of that. The Community Connections Conference brings together residents of Minneapolis with community groups, neighborhoods, and local government. And the Green Zone Summit is hosted by the Northside and the Southside Green Zone, and it's in partnership with the Community Connections Conference, and it raises awareness and builds power for environmental justice. Tao có Community Connections Conference nó vậy có cũng chơi bé ở cho chùa lúc xong nó thì xong thích cầu là bé nhớ trong the community neighborhood community relations department nhớ trong hồ luôn trong Minneapolis này cho là một tổ lúc công trình nó lúc công trình nó giờ bé ở cho nên nhớ trong hồ luôn trong Minneapolis cho là mấy bé sợ cho nhớ cho nên rồi nhớ trong hồ thì但là mình cho nó chứ có Green Zone Summit nó chỉ ít có North Side theo South Side nhất có Green Zone nó cho sĩ công ok là cho lần đó cho có Community Connections Conference cái sĩ thả nó có Summit nó chỉ mua cho là một hai kia cái nâng bảo cho thế họ mua là thả cho họ kể cái mua kể nhân là hay cho họ hỗ trợ là ít thắt chặt gì họ của environmental justice nhất là họ nâng trong Minneapolis. Megan and Aryca, why is the city holding a conference and a summit? Help us understand why. Bởi vì đi lúc trong Minneapolis này thì và chúng nó theo họ một chỉ là thôi chúng thì chỉ có một lúc conference theo lúc summit nó. So one of the biggest reasons we are hosting this conference is to really bring together community members and local government, and also community-based organizations. So community members, city departments, and decision makers can connect to build relationships. We also want residents to learn about programs and policies that affect them, and so that all communities can feel welcome and get involved in local decision making. This year, our theme is Minneapolis in Motion, and the theme really welcomes all communities to explore the ways Minneapolis is growing and moving and changing. And for the Green Zone Summit, the purpose of the Green Zone Summit is to increase awareness for the Minneapolis Green Zones initiative. And for those who don't know, Green Zones are neighborhoods in Minneapolis that experience cumulative environmental pollution, as well as social, political, and economic marginalization. And so the Green Zone initiative is to really work with these residents and help them achieve environmental justice by energizing the economy using environmentally conscious efforts. And so the summit is to really bring awareness to the green zones, but it's also going to be a time for building relationships, for neighbors and organizations to connect, as well as learn about the environmental justice work going on in Minneapolis and how they can get involved as well. Bé lúc coaching conference nó là một có cho dễ dàng thế cho nên nhớ cho họ cho là mấy cái sự nhớ cho họ lớn đâu nó cho là mình cho nó chưa
我给这个买的，特里老师做的豆豆啊，然后就那样那个了包装还的，么的 program 的几天的给的几也就了么，我么粉了么还早着了，theo可能了么我个单套就这上伢就可能个了从那车都么好给还的，然后了。nên là một cộng đồng cho họ kể cho nó chứ là một sự gì thế sau nó bé mua hoa Minneapolis in motion bé họ tìm thì gia đình đó nó bé chạy tỏ cho nên sự tự thế cho ta là cho nó mới biết rằng là một chia kể là một sẽ luôn trong mình bị nó họ lo một dòng trả là giá tận đây thế họ lồng tàu một dòng trả họ green zone sao mà nó chỉ ít họ community connections and then đó community connections conference nó lúc họ pia là một order họ green zone sao mình nói là chỉ là một pia cái cho nên nhớ cho họ anh trong Minneapolis nó gọi là bảo ra để họ Minneapolis Green Zone Initiative họ kể là xã hội là một order nó dùng lý giải thế giờ cho giờ mua đã chỉ nhớ được là sao north side它啥 south side 叫 green zone 的呢giờ đã chỉ thế cho nên giờ đâu cho nên chỉ tao bảo được chứ cho这种的要叫了么了么呀那个给了么谁说这的我个去测么反正了去测么 pollution 了么做啊呀那เขาเลยย้อนเด้อเพราะว่า environmental pollution นั่นจะย้อนยังอินจีว่าจังเด้อเลยได้เจอเลยย้อนเด้อเที่ยวเรามาจะเอาแกเรามา做เด้อจะเชิญเด้อจะ green zone เนาะจะนั่นว่าเขาเลยเนาะแล้วว่าเขาเลยเรามันจะเราจะนั่นเนี้ยจะเขาทัดจะเนาะเรามาโอ้ก็มั่วเก๋จงจะอินจีเด้อเที่ยวจะนั่นเนี้ยตรงเด้อก็เลยสันจง包扎กันเด้อbây mỗi cho nên là cho là một cái là một cái shit cho rong là shit một cái shit cho rong cho cho nên nhớ anh hiện tại thì đâu cho nên là một chữ của nó là một bao giờ để lên từ ở đó chỉ từ ở đó chỉ hạt theo một cái shit ba shit sau đi cả hay là một bia cái là một hai cho tới cái nó nhớ cho họ luôn cho mình là believe. Aryca, what can you tell our listener about this year's conference? Hai lu và conference trong đó là Aryca có họ kia tao đi chán gì đó nhiều gì cái tiếng trả cho họ ta tầm nó phải sao tuần nào. Well, this year's conference is on Saturday, June 10th from 9 a.m. to 3 p.m. in Hall A, which is on the lower level of the Minneapolis Convention Center in downtown Minneapolis. Check-in and in-person registration starts at 8 a.m., where we'll have some light refreshments and some coffee. And so we'd love to see you early. The event again starts at 9 a.m. where we're going to have an opening ceremony. It's a free conference and there's lots of things to do for the whole community and the whole family. Khó nó nhớ chú sĩ thầu lúc chúa lúc Saturday lúc trâu liวันที่เก่าthầu chúa mong sinh giờ là mình sẽ được mấy mong ta su nhớ cho họ nhớ cho họ sun basement the lúc Minneapolis Convention Center nhớ cho là downtown Minneapolis cho nên tôi check in theo bé khi thầu gì mong sinh giờ để họ nói đi bé mỗi những mỗi trò kia đồ thông phải đồ tự họ bé hoặc họ sầu nó còn nói ít họ đỡ xứ thế muốn đâu giả khổ ấy đâu但他就那么被省多我到他就都真就真的了么我到工地我到到。Aryca, for folks who plans to go to the conference this year, what can they expect to see and do at the conference? Hay cho nên chỉ cái tên là我能把学点来用我的 conference 那时候呢，我哩要点来我找到了那来要报了几天来要到。So there's going to be lots of great stuff for everyone. There's going to be workshops and other breakout sessions in multiple language on subjects including renters' rights, responsible development and worker well-being, creative expression and emotional release with the community-based organization Free Writers. There's going to be information about building relationships with youth in challenging environments and environmental justice topics. There's going to be opportunities to learn about city policies, programs, and most importantly, services. There'll be a free, delicious lunch from local food vendors, and we're also going to have several performances by local artists from different communities. We're going to have activities for kids, and
also an exhibit space with more than 100 organizations. And this includes booths from city departments, neighborhood organizations, community organizations, nonprofits, and other governmental agencies. Bây giờ muốn đầu trận đầu nhà này, có một workshop thì có một lý do session, breakout session, on hay ở bên họ lù, là một biết cho xử lý, cho cho nên số và số chỉ mua lô, họ cái là biết số thì hay cho họ chỉ nữa thì cho nên ở họ lù cái là một cái nhà sinh thì một cái nó có như rong lô, biết cho hay thì sẽ cho nên người thầu lỡ cho cơ tài chắc cho là nhớ cho họ chơi này mà cho họ là một bị ba bị cho để sẽ dùng lịch trả lại một cái sao cho dùng lịch trả thì mua để cho họ hoa còn là hoa nhớ rồi các program lúc còn họ hoa free riders nó để tôi biết cho cái sĩ cho dùng cho lúa nhớ nhớ nó em sĩ mua mua cái tới mình là mua nó trong là chủ tôi là một worker thầu thì là một biệt cho họ environmental justice nào chỉ ta nên là sẽ có một cái là một cái cho policy rồi đây cái của mình nhân cho họ luôn rồi cái program là cái ba đã chỉ mua nhá cho họ theo có mua su đó là cho nó số lượng số tụi nó theo là để cho nên họ cho mọi nhân nó nhớ cho họ nhớ họ trong được theo bây giờ có mua này tua 我养养就有被晒的人都叫认识了我天，背后莫空我是都叫没有要天，这么查出了么走差了一波路更好，都叫都可以走了都更好些，然后我的去做的去，可能要我们这做叫路绕叫这旁边，你好路绕了，叫更好，你这好叫路绕了，对啊，叫更好。non-profit 咯，或者嚟可嚟咗 government agency 嚟多，nhớ就好到添。 And Megan, same question to you. What kind of things can people who are planning to participate in the Green Zone Summit? What kind of things do they, can they expect to see and participate in at the Green Zone Summit? 还在讲你这个等于加我动不到，路 Green Zone Summit 天内我哋老有报得去天咧哈，就到都。我的情况要到好路summit 的天。 So the Green Zone Summit this year will have programming including workshops on recycling and organics, creating a home energy plan to save energy and money, as well as community conversations about climate action. And this year our featured session is about the Minneapolis Climate Equity Plan, where residents can learn what the city is planning on doing to create an equitable and resilient future. And if you want to attend the conference and the summit, you can register for the Community Connections Conference. Có Green Zone Summit nó một cái program bây giờ thả là cho họ xong là một xử lý để nó có một cái workshop là một hay cho họ cái recycle thì chỉ để con organic rồi là chỉ hay cho ở đó chỉ là một bát đồ ý bữa chi là dùng họ hỗ trợ nữa rồi thì là một bát thì cái họ phía là một chỗ hay để sẽ ở đây trả theo đi là một bát hoặc cái xây tàu energy nhớ đâu tại lúc vào lúc chế chỉ ta lên là sẽ bây họ mua họ ít họ session xong nói bây giờ là một mua là một hay cho họ Minneapolis Climate Equity Plan là một biết cho nên nhớ cho họ dễ dàng gọi là theo đi bảo cho họ để lúc rõ nó ta chỉ nói ba我的吃它也比我的吃了个么给那用它给是用么做了也当的也被说了么做好论中面的不灵的天也呢哈有啥多共对nó chỉ nên họ là một chuẩn bị nhớ trong the Community Connections Conference到。 Aryca, I'm excited about this conference and this and Megan about the summit that's coming up. Aryca, you said that the conference is free, but should folks still register? It's free, that there's going to be free food, but should folks still register? Hay cho lúc conference mà cũng chia sẻ hành thế ta lên có thả thì lúc conference nó được bút đâu xin được có chỉ thật thiện cái cái tông ca là chỉ thật thiện và trong cái tông ca, oli giờ đâu là oli bếp cho nên thành từ giờ thì là xã tôi một cổng thì là yếu tôi một cổng ba sĩ tôi một cổng là bộ trình yếu tôi số một register là giờ chọn bề thiệt. I'm
excited too, Michael. It is free. We would love you to pre-register. You can register by visiting minneapolismn.gov/ccc. And once you get there, click register. You can also register by visiting the city's Facebook page and find events. At events, go to the Community Connections Conference Facebook event page in Hmong or English, and the link is posted where it says tickets. Register in person the day of at the conference in any of 5 languages, so you don't need to pre-register. You can register day of. And if you're interested in volunteering for the conference, you can also sign up to volunteer while you're filling out your registration form. Cô là những trong xây dựng gọi theo Michael, khó nó này nó dân đó nè. Từ khi mà bây giờ sẽ cái này họ chuẩn bị vấn đề, giờ là mình chuẩn bị là đây là cái này tôi sẽ cho họ minneapolismn.gov/ccca nên là một nhẹ khó để register chuẩn bị nó nè. Thế chỉ ta lên đó là nên là một sẽ cho họ luôn trong họ Facebook page nên là mình sẽ có là sau the events nó thế nên ga một cho họ community connections conference Facebook event page nó là một hay luôn phong theo hay luôn cái gì nên lên nên nhớ cho họ thế nên là mình nhớ cho họ là sau the ticket là chụp phí nó nè. Họ chỉ ta lên là sau là nên chỉ ta chuẩn bị vấn đề là tàu thế này chỉ lấy tour luôn tới kia thế nên tour chuẩn bị đó là họ chơi đó là tàu nhưng mà bị mua chỉ họ lưu địa giờ mua lên từ họ sẵn chơi đó volunteer đó ba đó bên lúc conference nó là thầu này chuẩn bị thế này tour nó để nên mới nên kia cho thế này sao ba volunteer thế. Aryca, I'm excited as well. I mean, again, I'm super excited. I can't wait. What kind of things can folks volunteer to do for the conference? This year, I'm a co-lead on the volunteer, and you know, the numbers of people who are just say, hey, I want to participate, young people and so forth. What kind of things can people volunteer to do for the conference? Hai trong này lúc conference nó là cũng要từ ít tuần tới ở tu của chọn để thì cho volunteer là cho nên tôi bao vào hồi nó, hồi cho nên tôi muốn volunteer là tôi muốn bao hồi nó, cho hồi nhớ đầu tàu lúc conference nó là họ tôi bao tàu, là họ cởi tàu họ bao thơ tàu là giờ cho họ hồi trong này. There are several options and several different shifts. The shifts for each volunteer role is 1 hour and 45 minutes long, which gives volunteers plenty of options to also enjoy the conference. The volunteer roles include volunteer leader, registration, greeters, team lead assistants, and lunch assistants. And if you're interested in volunteering, aside from figuring it out or signing up at registration, you can contact Michael Yang. Mua anh tàu giả cơ đó là một volunteer tàu thế mà bé muốn tàu khó sĩ走thế cho sĩ nó chơi ít khó sĩ này giờ ít số mộng thế bao cho sĩ là thì nó ô linh đó chỉ muốn nhưng muốn chạy nhau走đó tụi năng volunteer nó là một cùng tàu đó bé lúc có chơi sĩ thả nó thế cho nên tôi volunteer nó là giờ là tôi cho hướng xử lý我做 volunteer leader 咯，我可能把咗學準備呢做呢咯，嗱把在當呢咯，嗱因為我做到 team lead assistance 啲，啲係大連即係我冇把咗頭我數冇數把數到呢咯啲事啲，有啲呢都上咗呢落去大要到準備聽了冇係開頭啦，準備那些好啲到美國啲事啦。giờ là nó giờ tiền từ họ xã volunteer thì sẽ họ chỉ bao register nó này cho nên họ được cũng sao tung cho trâu y ở bên ở xa ở y bên xuống trâu y ở bên ở xa ở y bên xuống Megan and Aryca, anything else that the two of you would like to share, add that we have not touched on about the Green Zone Summit and the Community Connections Conference before I let you guys off the hook? But more lý do gì ở đây họ What I would like to say is that this conference is made possible by the City of Minneapolis in collaboration with community. And so I'd like to thank several of our partners, our community partners. I'd like to thank the Cedar Riverside Community Athletic Association, the Division of Indian Work, Trellis, Pica Head Start, the Lake Street Latino Business Association, the Lao Assistance Center, Centerpoint Energy, Metro Transit, and the Whittier Alliance. Thank you all.
lúc con China một ô tô là yêu lò trong đó luôn trong mình bự lò thiệt cho lúc dễ cho là nó sẽ còn tệ ok cái cuối sáng nhau là một hai lúc ô cho dễ cho còn không cái cho là một ba bé nó xử lý Cedar Riverside Community Athletic Association, the Division of Indian Work, Trellis, Pika Head Start, the Lake Street Latino Business Association, Tia Lao Assistance Center, Centerpoint Energy, Metro Transit, Pat Whittier Alliance. And Megan? I would just like to add that by really getting involved and everyone working together on environmental justice, we can really create a better city to live, work, and play for everybody. Cô cho someone gì hết tiệt, yeah, so let's do she cho là một con tàu cho environmental justice nào là cái bây giờ ở tàu lúc giờ dùng đồ so let's do là một nhỏ là một họ lựa chọn là một cái gì cho họ là được, thành ra là mấy person. Thank you so much to both Aryca and Megan for the awesome work that you guys are doing with the Community Connections Conference and the Green Zone Summit. Appreciate your time. We know you're busy. Thank you so much for coming in. What show Aryca and Megan what make a whole entire Community Connections Conference to the Green Zone Summit when nature thank you so much to the both of you. Thank you so much to Sister Pa for always being on time and doing excellent work in interpretation. Thank you so much. Have a nice day. Thank you. Thank you. Bye-bye. Như thế cái tên cha sẽ là bé một số im bia long ý cho ya shua ta bé mà ta cái lão sĩ thả đồ của mỗi cái lũ chat tạo trong này cái tên cha sẽ là lò tạo luôn trong Minneapolis là dùng một chat tạo phụ đồ này cho được mà một cái từ chút trong là rộng thêm long ý cho lũ chat tạo hậu luôn trong Minneapolis là cho được mà một cái này. Trời trong hóng lúc lời trong chỉ đi ra tua mu ta địa địa mu thong ý chế trời trong hóng lúc xia trong chỉ ra ý thong ta trong học về thái đó học mong là rong của ta đi trong cho cái sĩ phu yêu nhau chỉ muốn tua trời thôi yêu giải có đúng của mua lá là chỉ có thứ gì yêu đó là là rong của ta đi trong cho cái sĩ phu yêu nhau chỉ muốn tua trời thao yêu giải có lúc của mua lá là chỉ tới buồn rồi có thứ gì yêu đó là bây giờ mong nhớ sợ có trong và không lòng chết
Dòng mong nhìn chỉ xí luôn thì xí ba trong công chế câu cho mỗi lo mỗi yang và biết xí hụt xa dòng mong để tu buka on gió ngầm đầu biết cho mong treo nhỏ không thấy chờ sát son mà chia mò chia cơ talk about cứ tìm món ngài phong phá bỏ cho biết tôi nhau trong đi cà phê itu kesu cekce yêu này sẽ tranh này theo và mình không biết đi nhỏ trâu ya tha nhon buka về luôn này chỉ vô Dia tem chula nhoi cứ tìm món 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 nhớ trong cái tem trà đã các là sinh chi này số của chỗ nó sinh thả cũng bên ngoài của nhà sinh ya, hoặc là nhà luôn trong Minneapolis, sau đó nhà trâu ở bên ở xa ở gì bên sông trâu ở bên ở xa ở gì bên sông nhà lúc chơi hồ hoặc là hồ neighborhood community relations department, nhà lúc chơi hoặc là hồ cái phong viên tại nọ chứ một đôi làm bên sông, dùng một nhà thì dùng thì họ là nhà thì họ làm bên sông cho cái nó cao hồ nhà luôn trong Minneapolis, lúc chơi tại khi đó nhà cái tem trà thì lúc chỉ là nó do lúc lì hoặc lúc chơi nhau hoặc bây giờ mental health awareness month nhà lúc lì hoặc có sẽ là sáng tác anh cho cá cho thì lúc lì nó nhà lúc lì là một số xe rồi cho nên một cái nhiều xe cho xe quan tâm trang đầu nhà trong nhân dân nhưng họ lúc chế chỉ nó cá hồ lại là thì lúc xe luôn chữ một cái nhiều xe hay mà giờ họ nói do lúc xe rồi lúc chơi nhau rồi lúc chỉ lì nó cho bé là một số nhà chỉ có tên trà thì bé thì cứ đi phong thì giờ
我女要在叫落叫老，你莫给你先操心啥，去啥我能去啥闹去啥好去啥去拿去啥去闹去啥去拿了，别要到抽些到，现在在都我女好啥做这给我啥不啥多事了，就给把抽到的了呢，要到龙中Minneapolis给努力了，努力了 mental health awareness month 了要的。lưu lì và bé là một số xe ba đồ cho nên nhớ rằng là cho nên chỉ có tên cha cho nên cho mình tụi mình thả cha anh chị nên cho tụi tụi kỳ từ họ nữa họ một thời gian mình nhớ sinh sản xe nữa thả chỉ tao rồi yêu cho nên họ chỉ lấy tất cả và cho nên tụi kinh cho xe lại lòng và các cái sự bảo thiệt thì cho lại thả chỉ cho chỉ lại nhau lại ý lần và cho tụi trong sai là giờ thì có một cái nhiều xe thả nó có thể không yêu khi đó lịch lên lịch tụ và có hoàn chân xe thì nè bên một tụi sao tông giờ nên có plus mong yêu hữu từ là tàu cái chuyện tàu và chua gì xứ là riêng tàu là tụi sao tông là giờ ba cái cho nên ban chỉ cái tự chỉ cho nên của những xe hàng ấy chỉ sa cho cái nó cả hồ chỉ sa cho cái nên gì là cho cái有8年能够老师们到下路对北部这就进入到一项对度啥东西做意义，可能到那叫牛子。其他领导但是呢，要录在用木这么多录照里问题区，要录中 Minneapolis 大学偏係做 climate equity plan， แล้ว要大學偏係做有哩家，เรา冇chỉ khó錄中 Minneapolis 個，要錄中我。mua nó cá hậu hủ thì luôn trong mua chơi xong rồi làm mình bị sành nhỏ một trâu lúc này là giờ bị xóa nó lên tế miền tàu lúc chơi nhung gì để có giờ lúc chơi nhỏ thông linh địa tế nào ở trong chấp lợi để giờ thì này giờ này chỉ có thể trả nên mua chuyện này sao thì cuối sáng mỗi lúc cho chuyện nó kia cho chuyện trong thế cho nó chuyện nhau lúc trong Minneapolis nó có là bao thì vô đi trả thế ba tàu bị lúc chơi lúc trong Minneapolis còn mua nó cá hậu hủ thì bây giờ lúc trong rộng bố đồ bé cho lên số tù mà chị này mua cho nhung trong tổ lúc chỉ là lúc hoàn thị chi là lúc tỷ chi lúc trâu li nó tới này cho chú ý cho họ climate change đại plan là do địa lúc họ pia climate change nè để hai lên đó này cho nhiều gì này còn này thì lấy bỏ tao địa này chỉ nhau lúc trong mình là chỉ này mua phần chùa này mua chú ýวันnó chú ต้องการอะไรเนี่ยchú chơi cái này tôi một ba kia bố cho bé rồi nên đầu bé bao là tao chỉ bé nên tao bé này thì này hai lúa thì cũngยังmong cũng chỉ在路米cả cũng hai lúa mong是各在hai lúa mong是了路bé mà mua cái khả năng một trâu đi tôi năng của sao hai lúa mong vậy cái thì cũng sao mua chú ý hai cho climate equity plan là do thì hai cho của cái nó cá hậu phụ nhân luôn trong nó đại plan là lúc họ pia ở yếu bông ta trong lúc trong thì chỉ nó là gì là như muốn này khả năng tàu là do thì muốn này cho lũ thọ cho một cái tàu trong và tự chỉ bù chúng ta thấy nhau lúc trong Minneapolis thì nên chỉ có thể trả thì lúc chỉ lý chỉ là nhau họ Minnesota lúc ở ba bên năng sai sửa là do Board of Animal Health là do thì ba bên năng sai sửa chia sẻ nhau trong lúc trong Minneapolis nhau trong Minnesota nó tao hay thiệt tử hay điểm, ta xin nói nhớ là họ và luôn trong và especially là do điểm bị được bị North Loop thì Upper Town area là ở họ thật sự là nếu mua cho canine influenza nếu mua cho virus spread cho Âu và là mua cho cá món thì là chỉ là và chicky cho cá món nó, giờ lên đó nếu cũng chỉ cho cá món ở đó và tôi tính mình tôi tin rằng thì xin cho cá món và chicky nữa ông tàu hành lý thế chúng ta lên đây mình kỳ tàu một trong mỹ thế giờ cái ấy tôi nên cái dù Âu là giờ cái tụ Âu có một Âu là giống một mỹ nhớ là họ cái lúc vào lúc trẻ này chỉ đi thái cái tụ Âu là giờ cái tụ mỹ chỉ sắp bút cái tụ Âu một nhớ một dễ lì cho Âu thế chỉ sắp bút cái còn nhớ đây là cho theo và chỉ ta lên là để chờ của mình nhớ để cái gì chúng mới sửa cái plane cái là giờ để muốn và tụ cái đủ đại lên đây tụ Âu thì chỉ một mò giờ thì cái sao thì cái tụ Âu mua mò lợn này cái tụ cho một tụ veterinary ấy gọi là một số sinh các món rồi thế là họ mua vaccination cho nó nè, thế rồi các tổ ôn nòng lô được cú tao hậu lô, là lòn chư lô, và ba chuột tàu thế, chỉ ta lên đó là như nó chỉ là nó như thế, nhưng chỉใช้ปลาlà chỉ chuột hậu đây là tên nó như thế họ thiệt tao rồi thì các tổ tên bạc trả các tổ ôn mua món đó nè, chỉ ta lên đó nhiệt gì cái tên là trái nhá lúc trong Minneapolis lúc xưa xóa là cho bé ru là但是那种像龙当都拉入多到了，你这个等下被传统下来被人念到，哪怕知道了有点目的爱，就我让我那要到对学习
nên cho và nó tới nên chỉ nhớ là các vật chất tàu này thì nên cho lần đầu tiên hùa thì recreational fire là giờ thì có chỗ tới là các vật chất tàu ấy chỉ cái nó luôn là giờ thì you chỉ nên tôi rồi ok you bỏ thật tới rồi tây tới sĩ thảo sĩ luôn là thì cái nên cho trong thì nhớ tôi luôn trong Minneapolis cho nó chỉ là xa cái sự đâu và làm một bên sự đâu chỉ cho trong tới mình giờ lên đây giờ thì có chỗ tới sân rồi rộng là lúc chạy nhau thôi chúa tăng sinh rõ một số cầu tăng trong tu sư học hơn đời lại chỉ bù chỗ tớiต่อการในกบเป็นจอมตัวที่อ้วนได้จวดตั้งเชิงจออยากเขียนเลยเนี่ยสิก็ตั้งใจนี่อ้วนได้ลูกขจุนี่จอตัวนี่ทอกันนี่ว่าจอกันวันนี้ไม่เที่ยนี่是他写下背费ที่จิตาเลยนะก่อนนี่ทัดสีนะนี่是他打下背费นะที่他写下 off 费อยากเขียนเลยนะตรงนี้จะเอาเนี่ยที่ที่อยู่จุ่มอีลูตัวเราต่อเนาะเจนี่เราอยากจะอยู่จุ่มได้เนาะเจนี่ที่จิตาเลยนะอยากก่อนได้แต่ขอเช่าว่าtrả những chỉ kỳ cún nhà trâu để vào thị trường nè họ nói ở họ chỉ chẳng hay khi đó này cho nhiều gì để dạng đông và giờ thì là做事đó là giờ thì chỉ trong đi dạng nó đến để dạng thì chỉ cho muốn cho là một trâu tử chỉ cho muốn cho thành tử cho là một trâu thì chỉ cho muốn chi nhé cho là một lợ giờ họ nói ở họ gọi nhà chỉ cái tên trang chỉ cái nó cái trong còn có họ lúc họ chú cái trâu này chủ yếu là năng độ chi phí away là giờ等的ว่าเจเราจะขอเช่าว่านี่ยกี่ต่อละมุกุเนียนะเทียนแต่เราเนี่ยเอาเนี่ยจีน่าเอเดียเนี่ยเสด็จจบแต่ละทอกับเสด็จจีกันนะขันยังจงเทียนชิตาเล่นแต่เนี่ยตรงนู้นจงปฏิทินที่ถามมันจะเดีย mental health ว่าบินเลยยังเก่งเชียนเลยเอเกชีว่ายันเทกีป้านะจงเลยจ้าปฏิกูที่ถามมันจีตรงนี้ให้เจ้าตัวสัตว์ต้องช่วยยีนะชิตาเล่นแต่ยังเดี๋ยวมุกเก่งอยู่เชียร์ชีสัตว์ต้องเก็บป้าเออชิปโอเกมุนเชียร์เลยขอลังต่อเลยไปอีเทียnhớ là họ Minneapolis school base cho clinics lấy mua trong cho nhiệt gì cái tên là cho mình tu mình nhỏ cái ba sau để cho mình tu mình nhỏ từ giờ thì mình nhỏ share mình hoàn thó share mình chỉ cả hiện từ mình tu share rồi mình và nhỏ share chỉ sản nó mỏ tu share thành thó share hàng để giờ nó vậy thì rồi chỉ cần tới thiên là mà này cho những người chỉ là này tao chỉ cần tới thả thiên cho mình nhỏ thả thiên cái thiên lý mua kia là một bát chơiอยู่cho mình nhỏ lúc share là những nhỏ share đó thì lần đầu này cho nhiều chỉ nhớ tao luôn trong Minneapolis cái nên chỉ kia là cái nhà rong thì ở đó chỉ là cứ đó chỉ là cái tàu đó chỉ cái tên mình tu mình nhỏ là nhỏ cái chỗ lý giải college chuẩn nhỏ thiên lý trang để cho nên chỉ cái tên này trang nhớ tao luôn trong Minneapolis cũng như tu sinh kế mong lo giá là khám mình thì cho nên cái là nhớ đó họ béo chơi và họ lựa của neighborhood community relations department nhớ mua đó chỉ nó chỉ khu đó cũ giờ chỉ bảo luận kỹ để nhớ sẽ chỉ bảo họ tư là thì chế trâu nó chỉ khu đó cũ sẽต้อง有trâu IO PO xả OI bê xuân trâu IO PO xả OI bê xuân cú有八年里cú八刀，一cú八刀了，cú有么年长么着，叫我朋友我后来我给伢弄中文也不是，我人切给八刀呢，去还要都讲事，那咪都没有么给那个之后湖，再给更到给我拉路，好听有些，再给那个后湖伢弄中文也不是。ผู้เขียนกูไอ้ทอกระเชลันจีเขียนนักการเนี่ยจงต้นจีเนี่ยจงเนาะว่าเจ้าระ WIXK อีจีก็ส่งจะต้องตัวที่เราไปเสียงที่นี่ติงกับเราต้องตัวเนี่ยรุ่นจงเสียงพอเขาโปรแกรมเนาะเยอะกูรุ่นจงเป็นเนี่ย plus ว่าเจ้ากูยังไม่กูยากเจ้าอีออเปอชาออีเปซุนเจ้าอีออเปอชาออีเปซุนชินจีดัวเรื่องนี้เลยจ้าI told you that I love you so. I gave you all my heart and soul. You're my only destiny. 假意在莫斯科的 blonde 姑，也当你弄花就说进了，也 blonde 姑路能弄。Ya no naga to atanga no Kwaman de shichi mo atisha
我要你我跟我想，来点个起草我写了，这么一路搞过么了，一路那个一万家过，好了，你说。Uma lisha siraga, zakala ne, kuma wata chaya, chipuka ila. Kanuna kahato atsamena, kwamande shichi mo pisha, wayane wakanywa shia. I think I cheat out what she lost. Jamo in no na ka you and yaku. Kuma wata